Chào tất cả mọi người nha. Đây là một khẩu súng đến từ Indonesia, rất đẹp. Nếu ai nào có nhu cầu ưng ý thì có thể lấy. Ở đây một khẩu rất đẹp, đăng ký Discovery. Đa số là họ dùng Discovery. Đó, rất đẹp. Đây có thể điều chỉnh nha, có thể điều chỉnh được. Đó, các bạn có thể xoay cho nó nét, cho nó rõ, nhìn rõ vậy. Đó, vậy nè. Đó, các bạn có thể điều chỉnh. Có số ai có nhu cầu thì có thể sử dụng. Đó, súng này tiếng súng rất là êm luôn.